Chương trình khuyến mại dịch vụ từ 1 tháng 11 đến 31 tháng 12 tại Hetmartesinba. Hetmartesinba xin gửi tới khách hàng chương trình khuyến mại dành cho xe tới làm dịch vụ trong tháng 12 như sau. Tặng ngay không một mũ bảo hiểm hoặc không một áo mưa với hóa đơn từ 1 triệu. Tặng không một chai dầu với hóa đơn từ 2 triệu. Giảm 5% khi khách hàng thay lốp hoặc ắc quy. Tặng đệm ốc xả dầu khi thay dầu máy. Hãy đến ngay Hetmartesinba kiểm tra xe và nhận thêm phần quà khi bảo dưỡng bạn nhé.